Chào mọi người, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau bóc tách những tài liệu lịch sử để giải mã một chủ đề cực kỳ lôi cuốn, đó là những bí ẩn giấu kín bên trong các lăng tẩm hoàng gia triều Nguyễn ở cố đô Huế. Thực sự thì đây không chỉ là những tàn tích rêu phong đâu. Những tài liệu này ghi nhận hàng loạt câu chuyện giật gân về quyền lực, những lời đồn đại rùng rợn dưới lòng đất và cả một hệ tư tưởng tâm linh sâu sắc. Cùng bắt đầu nhé! Đọc qua các nguồn sử liệu, có một câu hỏi luôn lảng vảng quanh những lăng mộ tĩnh lặng này. Rốt cuộc thì điều gì thực sự xảy ra khi một vị hoàng đế băng hà? Thời nay thì chúng ta hay nghĩ cái chết là hết, là dấu chấm hết của quyền lực. Nhưng sử sách Hoàng Cung lại vẽ ra một bức tranh hoàn toàn khác. Việc kết thúc một triều đại trên dương thế hóa ra chỉ là điểm khởi đầu cho một hành trình tâm linh vô cùng phức tạp và kéo dài đằng đẵng của các vị vua nhà Nguyễn. Để hiểu rõ hơn, chúng ta cần nhìn vào cốt lõi vấn đề. Trong văn hóa Việt xưa, cái chết không phải là một dấu chấm hết lạnh lẽo. Nó giống như một sự chuyển giao mang tính bước ngoặt, từ một thế giới đầy biến động sang cõi vĩnh hằng. Những công trình kiến trúc đồ sộ dọc bờ sông Hương thực chất không phải là những ngôi mộ vô hồn. Phân tích các tài liệu để lại, có thể thấy chúng đóng vai trò như những cây cầu tâm linh tuyệt đẹp, nối liền thế giới rộn rã của người sống và vương quốc uy nghiêm của người đã khuất. Nghe thì trang nghiêm lại vậy, nhưng đi sâu vào các ghi chép dân gian, lẫn khoát dưới vẻ tĩnh lặng của những hồ sen hay rặng thông già, các khu lăng mộ này che giấu vô số bí mật. Chúng ta đang nói về những đường hầm tăm tối, kho báu khổng lồ chưa từng được khai quật và hàng loạt truyền thuyết rùng rợn đủ sức làm bất cứ ai sợn gai ốc. Bầu không khí ma mị, những hiện tượng siêu nhiên được rỉ tai nhau từ đời này sang đời khác đã phủ lên các phiến đá nơi đây một màn sương vô cùng huyền bí. Vậy, những lời đồn giật gân nhất trên bề mặt văn hóa dân gian là gì? Các nguồn tài liệu điểm mặt chỉ tên những truyền thuyết cực kỳ lạ lùng. Từ đường hầm bí mật xuyên lòng đất của vua Khải Định, đến phòng yến tiệc âm u dưới đáy mộ của vua Minh Mạng, rồi thì thi hài bị giấu kín không tì vết của vua Tự Đức, và cả những kho vũ khí bí mật được chôn vùi cẩn thận của vua Gia Long nữa. Nghe như kịch bản phim trinh thám vậy. Cụ thể hơn nhé, hãy lấy một trong những chi tiết có vẻ kỳ dị nhất làm ví dụ. Tương truyền, Hoàng đế Minh Mạng, một vị vua nổi tiếng nghiêm khắc và tài ba, đã bí mật cho xây dựng một phòng yến tiệc khổng lồ nằm sâu hun hút dưới lòng đất. Mục đích ư? Tài liệu ghi lại lời đồn rằng căn hầm này được dùng để nhà vua, ngay cả khi đã băng hà, vẫn có thể tiếp đãi và dự tiệc cùng các bậc tổ tiên đã khuất. Khái niệm về một vị quân vương quyền uy tổ chức những dạ tiệc mờ ảo cùng các linh hồn dưới lòng đất thực sự mang lại một cảm giác vừa ớn lạnh lại vừa mê hoặc. Tiếp đến là một tin đồn cũng lôi cuốn không kém về Lăng Khải Định. Vị hoàng đế nổi tiếng với phong cách sống xa hoa này bị đồn là đã khoét núi, xây dựng nguyên một con đường hầm bí mật. Đường hầm này được cho là nối thẳng từ lăng mộ uy nghi trên đồi Châu Chữ, chạy xuyên qua nhiều dặm đường để vào tận bên trong Tử Cấn Thành. Dân gian rỉ tai nhau lối đi tối tăm này là một con đường siêu nhiên đặc quyền, nó cho phép linh hồn nhà vua di chuyển kín đáo, tự do qua lại giữa thế giới rực rỡ của dương gian và cõi âm tĩnh lặng. Đương nhiên, chúng ta không thể bỏ qua Hoàng đế Tự Đức khi phân tích những huyền thoại này. Sinh thời, ông là một vị vua yêu thơ ca vô cùng lãng mạn. Lăng mộ của ông cũng là nơi nên thơ bậc nhất xứ Huế. Thế nhưng, sử sách lại ghi nhận việc ông dùng đến những biện pháp cực kỳ tàn nhẫn để bảo vệ giấc ngủ ngàn thu. Nhằm tránh ánh mắt thèm khát của những kẻ trộm mộ, người ta đồn rằng thi hài thật của vua Tự Đức cùng vô số vàng bạc châu báu và cung phi đã được chôn giấu ở một địa điểm hoàn toàn bí mật. Cho đến tận ngày nay, vị trí đó vẫn vĩnh viễn chìm trong bóng tối, biến mất cùng sự im lặng của những người phu xây mộ năm xưa. Sự thật thì, đằng sau những câu chuyện ma mị và đầy bí ẩn như vậy, bao giờ cũng có một bối cảnh lịch sử thực tế tạo ra chúng. Để hiểu từng gốc rễ, chúng ta cần gác lại những huyền thoại truyền miệng và nhìn vào các ghi chép chính thức. Bối cảnh đó chính là những nghi lễ tang lễ hoàng gia. Chúng có quy mô đồ sộ, vô cùng phức tạp và kéo dài trong một khoảng thời gian vượt xa mọi trí tưởng tượng của thời hiện đại. Vậy điểm mấu chốt ở đây là gì? Cội nguồn của mọi sự suy đoán huyền bí thực chất đều nằm ở một con số vô cùng ngỡ ngàng. 2. Chắc chắn nhiều người sẽ sốc khi biết rằng một tang lễ hoàng gia Việt Nam thời kỳ đó có thể kéo dài lên tới 2 năm trọn vẹn. 2 năm ròng rã đó mọi người ạ. Trong 24 tháng liên tục, hàng loạt các quy trình, nghi thức tâm linh được thực hiện ngày này qua tháng khác. Chính sự kéo dài ngột ngạt và bí ẩn của chuỗi nghi thức này đã trở thành mảnh đất màu mỡ để những truyền thuyết đô thị, những câu chuyện ma quái về lăng tẩm nảy mầm và bám rễ vào tâm trí dân gian. Phân tích từng bước quy trình tang lễ hoàng gia theo ghi chép lịch sử, chúng ta mới thấy độ kỳ công vô tiền khoáng hậu. Nó thực sự giống như một cuộc chuyển giao vũ trụ vậy. Đầu tiên là bước tắm rửa và bảo quản thi hài cực kỳ cẩn trọng bằng các loại hương liệu quý giá. Kế tiếp
Thi hài được đặt vào nhiều lớp quan tài sơn son thiếp vàng, mỗi lớp mang một ý nghĩa vũ trụ quan sâu sắc. Sau những tháng ngày hoàng tại điện là một cuộc đại rước hoành tráng, rợp trời cờ phướng để đưa linh cữu đến nơi an nghỉ cuối cùng, và khép lại là vô số các nghi lễ cầu kỳ để đảm bảo linh hồn đế vương được chuyển giao bình yên sang cõi vĩnh hằng. Đương nhiên, tất cả những nghi lễ tốn kém và ròng rã đó đòi hỏi một sân khấu tương xứng, đó chính là kiến trúc của thế giới bên kia. Nhìn vào cấu trúc vật lý đồ sộ của những lăng tẩm này, các tài liệu chứng minh rõ ràng rằng các hoàng đế triều Nguyễn không chỉ xây một nóng mồ đá để vùi lấp thân xác, họ đang huy động quyền lực và tài nguyên quốc gia để kiến tạo nên những cung điện vĩnh cửu. Những lăng mộ này có đầy đủ lầu cát, đình tạ uy nghi hệt như hoàng cung lúc họ còn sống, được xây dựng bằng những kỹ thuật tinh xảo nhất. Và sự đa dạng trong tư duy kiến trúc giữa các lăng thực sự khiến người ta kinh ngạc. Lấy lăng Khải Định làm minh chứng điển hình nhé. Đứng từ xa nhìn vào mặt tiền, ta thấy những khối bê tông xỉn màu, đen kịt do bị bào mòn bởi thời tiết khắc nghiệt xứ Huế, trông khá u ám và nặng nề. Nhưng khoan đã, chỉ cần bước vào cánh cửa thôi, đập vào mắt lại là một thế giới hoàn toàn choáng ngợp. Nội thất vô cùng xa hoa, sáng bóng, được khảm bởi hàng triệu mảnh sành sứ và thủy tinh đa sắc màu. Tài liệu chỉ ra đây là một sự giao thoa vô cùng táo bạo giữa nhát vuốt nhọn của kiến trúc Gothic phương Tây và họa tiết rồng phượng uyển chuyển của phương Đông. Nhưng sự tài tinh cốt lõi thực ra lại nằm ở cách họ ứng dụng tỉ mỉ các nguyên tắc phong thủy để dung hòa trọn vẹn hai cõi âm dương. Các nhà nghiên cứu phân tích rằng mọi yếu tố tự nhiên đều được tính toán cực kỳ cẩn thận. Dãy núi đồi xung quanh là bức bình phong thiên nhiên để che chắn tà khí. Hồ nước, dòng suối thì được uốn nắn có chủ đích để tăng cường năng lượng, mang lại sự vượng phát. Đặc biệt hơn, các khu lăng mộ thường hướng về phía Tây, lặng lẽ đón tia nắng hoàng hôn cuối ngày để linh hồn hòa vào sự an nghỉ ngàn thu. Thậm chí cả lối đi lát đá cũng quanh co, uốn lượn u tịch tượng trưng cho chuyến viễn du êm đềm sang thế giới bên kia, một phương trình tâm linh chuẩn xác đến từng mm. Vậy qua tất cả những tài liệu này, chúng ta định nghĩa thế nào về lăng tẩm hoàng gia triều Nguyễn? Đi sâu vào sử liệu, ta sẽ thấy nó hoàn toàn không phải là một nấm mồ u buồn. Ngược lại, nó là một không gian hoạt động vô cùng sôi nổi. Đó là trung tâm tối cao của tín ngưỡng thờ cúng tổ tiên. Có một thực tế đáng kinh ngạc là, ngay khi còn trị vì, các vị vua đã thường xuyên lui tới lăng tẩm đang xây của chính mình để ngắm cảnh, ngâm thơ và thư giãn. Rõ ràng, nó không đại diện cho sự lụi tàn, mà là một cây cầu vững chắc được bồi đắp liên tục, giữ lấy sợi dây thiêng liêng giữa hiện tại và quá khứ. Điều này giải thích tại sao những công trình hàng trăm năm tuổi này vẫn giữ được sức hút mãnh liệt. Có một câu trích dẫn rất sâu sắc trong tài liệu nghiên cứu thế này. Những hòn đá thì thầm những bí mật của một nền văn minh tinh tế và quyền lực. Ý nghĩa ở đây đã vượt xa khỏi chuyện của một vương triều. Nó chạm đến một nỗi sợ rất bản năng của con người, nỗi sợ bị rơi vào quên lãng. Những lăng mộ vĩ đại này, cùng với các lời đồn thổi ma mị về đường hầm hay phòng yến tiệc dưới cõi âm, chính là minh chứng hùng hồn cho khát khao cháy bỏng của con người, muốn níu giữ sự tồn tại và để lại di sản vĩnh cửu. Tiếng vọng từ các vị hoàng đế triều Nguyễn và thế giới tâm linh của họ vẫn văng vẳng đến tận hôm nay. Sau khi giải mã những tư liệu này, có một câu hỏi mang tính triết lý mà chúng ta nên tự suy ngẫm. Văn hóa hiện đại của chúng ta nhìn nhận thế nào về di sản cá nhân? Và với tất cả công nghệ hiện tại, chúng ta đang tự xây dựng những cung điện vĩnh cửu nào cho chính mình trong tâm trí của những người ở lại? Cảm ơn mọi người đã theo dõi bài phân tích hôm nay. Hãy luôn giữ sự tò mò và hẹn gặp lại trong những lần giải mã tiếp theo.